Xin chào mọi người, tôi là Tiểu Đông. Hôm nay tôi sẽ dùng 16.000 chữ để kể cho mọi người nghe phim khoa học viễn tưởng Thảm họa một sao mùa 1. Trong tương lai, loài người chia thành hai phe. Một bên là những người tin giáo phái Mira thờ thần mặt trời Do, còn bên kia là giáo phái vô thần. Hai giáo phái vì khác biệt tín ngưỡng đã nổ ra chiến tranh, khiến cả trái đất tan hoang, con người không thể sinh tồn. Cuối cùng giáo phái Mira đã tạo ra một cỗ máy chiến tranh có sức mạnh khủng khiếp đánh cho phe vô thần thảm bại. Nhưng vì trái đất đã không còn thích hợp cho con người sinh sống, tất cả những người sống sót của Mira đã rời khỏi trái đất bằng tàu Phương Châu. Đúng lúc đó, cỗ máy chiến tranh bị một nhà khoa học phe vô thần bắt giữ và lập trình lại thành robot mẹ. Đồng thời, tạo ra một robot phục vụ tên là Cha, để họ gánh vác trọng trách nuôi dưỡng tương lai nhân loại, mang theo 6 phôi thai người đến hành tinh KEPLR22b. Hành tinh này vô cùng hoang vắng, không có sinh vật nào sống sót, chỉ có những hố sâu không đáy. Người sáng tạo đưa họ đến đây là để xây dựng một vương quốc vô thần mới. Sau khi đến nơi, hai người lấy thiết bị mang theo ra. Họ tìm được một khu đất trống. Sau khi xây dựng khoang sinh sống hình bán cầu, mẹ cởi bỏ hết quần áo trên người, dùng năng lượng của mình để nuôi dưỡng phôi thai trong dung dịch dinh dưỡng. Sau 9 tháng trôi qua, 6 phôi thai hoàn chỉnh đã phát triển đầy đủ. Những sinh mệnh mới này đại diện cho tương lai mới. Nhưng điều bất ngờ là đứa trẻ cuối cùng đã ngừng thở. Theo quy trình, Cha đáng lẽ phải phân hủy nó để nuôi những đứa trẻ khác, nhưng tình mẫu tử trong chương trình robot của mẹ đã thức tỉnh vào lúc này. Bà ấy ôm số 6 vào lòng, cho nó hấp thụ năng lượng của mình. Điều không ngờ tới là số 6 bỗng phát ra tiếng động. Đối mặt với khoảnh khắc kỳ diệu này, hai người đặt tên cho đứa trẻ là Amion, với ý nghĩa là sự kiên cường. Thời gian trôi qua nhanh chóng. Vì phải nuôi 6 đứa trẻ, nên Cha và mẹ làm việc ngày đêm. Nhưng hôm đó Cha phát hiện ở dưới lòng đất gần đó một bộ xương sọ khổng lồ. Phát hiện này khiến hai người vô cùng phấn khởi. Các đứa trẻ cũng lần đầu tiên được thấy hóa thạch của sinh vật khác. Nhưng trên con đường trưởng thành luôn có những điều bất ngờ. Một ngày nọ, cô bé Tali tự ý rời khỏi nhà khi mẹ đi tìm. Bên cạnh một hố sâu lớn, thấy đồ chơi của Tali. Điều này có nghĩa là một trong những đứa trẻ đã qua đời, khiến cha mẹ càng thêm cẩn trọng. Nhưng sau 4 năm trôi qua, nhiều đứa trẻ lần lượt qua đời. Cuối cùng chỉ còn lại Amion và Spiria sống sót. Vì mẹ thường kể về những người vô thần và câu chuyện về giáo phái Mira, điều này khiến Amion nhỏ nảy ra một ý nghĩ. Nếu U cầu nguyện với thần linh thực sự có thể chữa lành bệnh cho Spiria, thì liệu có phải điều đó chứng tỏ thần linh tồn tại? Nhưng câu trả lời của mẹ đã phá tan ảo tưởng của cậu, bảo cậu đừng mơ mộng hão huyền. Tuy nhiên vào tối hôm đó, người chị duy nhất của Amion cũng qua đời. Thảm họa xảy ra liên tiếp. Mẹ vì nhiều năm làm việc vất vả dẫn đến cơ thể xuất hiện vấn đề, cứ một thời gian lại phải bảo trì. Và Amion nhân lúc mẹ sửa chữa lỗi, thường lén lút trốn trong kho để cầu nguyện cho mẹ. Mặc dù Cha phát hiện ra bí mật của cậu, nhưng không hề tức giận, chỉ cảnh báo cậu đừng để mẹ phát hiện. Cha biết nếu cứ tiếp tục như vậy, đứa con duy nhất có thể sẽ không sống sót. Nên ông đã đưa ra quyết định trái với đấng sáng tạo, đó là giao Amion cho kẻ thù. Gần đây khi quan sát bầu trời đêm, ông phát hiện tàu Mira cũng đã đến đây, đang bay quanh quỹ đạo hành tinh. Vì họ là những người còn sót lại, ông bảo Amion giả vờ tin theo giáo lý Mira, trà trộn vào học kiến thức và kỹ năng sinh tồn của loài người. Thế là cậu giấu mẹ, đi vào hố sâu nơi con tàu hạ cánh khẩn cấp. Nhưng đến tối, vì gần đây cậu không đi hái quả theo lịch, nên bị mẹ chất vấn. Trong lúc căng thẳng, cậu đã kể cho mẹ về việc ban ngày cùng Cha muốn đến con tàu. Điều này khiến mẹ mất kiểm soát. Mẹ tìm đến Cha để hỏi tại sao lại làm vậy. Cha đã kể hết suy nghĩ của mình cho anh ta, nhưng không thể thay đổi quyết định của mẹ. Ngược lại còn khiến anh ta trở nên hung hăng hơn, trực tiếp đánh ngã Cha xuống đất và rút bộ xử lý ra khỏi cơ thể. Sau đó lừa dối Khám Bình Ân rằng Cha đã ngừng hoạt động do pin phát ra bức xạ và đã bị ném xuống hố sâu. Nhưng Khám Bình Ân không tin lời mẹ. Cậu đã chờ đến khi mẹ rơi vào chế độ ngủ và theo cách của Cha để vào trong phi thuyền. Vì không hiểu cấu tạo của phi thuyền nên cậu đã bấm đại một quả cầu ánh sáng, nhưng không ngờ lại vô tình khởi động phi thuyền. May mắn là cậu đã kịp nhảy ra trước khi phi thuyền cất cánh, tránh được việc rơi xuống hố cùng phi thuyền. Khi Khám Bình quay lại, phát hiện mẹ không biết vì sao đã ngã gục xuống đất. Cậu bé còn nhỏ không đủ sức đỡ mẹ dậy, chỉ có thể nằm bên cạnh mẹ. Đến khi họ tỉnh dậy, gặp được mấy sứ giả Phương Châu của giáo phái Mật Đặc Lạc. Do trước đó Khám Bình vô tình khởi động phi thuyền, khiến họ nhận được tín hiệu từ đây nên đã tìm đến nơi này. Mẹ yêu cầu họ rời đi, nhưng đội trưởng Mã Khố Tư nhìn thấy lương thực trồng ở đây, hy vọng họ có thể cung cấp một ít thức ăn, vì lương thực trên Phương Châu đã gần cạn kiệt. Mọi người đều đã đói mấy ngày mấy đêm. Mẹ tốt bụng đã cho họ ở lại. Trong lúc trò chuyện biết được, ban đầu họ định hạ cánh ở vùng nhiệt đới gần Xích Đạo, nhưng vì từ trưởng quá mạnh nên muốn xây dựng thuộc địa ở đây.
nhưng mẹ chỉ mong họ rời đi. Để tránh đánh động, chỉ có thể miễn cưỡng cho vài người tạm trú, bất ngờ yêu cầu họ rời đi vào lúc bình minh. Không ngờ Marcus đã nhận ra mẹ là một người nhân tạo nên đã âm mưu với mọi người định bắt cóc Amian, người duy nhất là con người. Hắn bảo Jen, người nhân tạo duy nhất trong nhóm, chuẩn bị sẵn sàng. Ngày mai nếu mẹ không cho phép họ đưa Amian đi thì sẽ tấn công cô ta. Đến sáng hôm sau, Amian ngây thơ đã nói với Marcus về việc mẹ đang gặp trục trặc và lừa rằng cần tìm công cụ trên bàn mới có thể sửa chữa mẹ. Tuy nhiên những lời này đều bị mẹ núp ở góc nghe thấy. Cô ấy tức giận xông ra, nhưng bị Jen đánh ngã xuống đất. Thấy Amian sắp bị bắt đi, mẹ không thể kiềm chế được nữa. Thì ra những năm qua cái gọi là trục trặc là do chế độ tử thần trong cơ thể đang thức tỉnh. Mẹ sau khi khôi phục chế độ tử thần trở nên vô địch. Cô ấy bay lượn trên, không phát ra sóng âm cao tần, chỉ cần là nơi. Mắt tử thần quét qua, không ai thoát chết, thấy những người khác đều bị giết. Marcus vội vàng chạy về tàu đổ bộ, nhưng lúc này mẹ đã đuổi theo. Cô ấy viết lại chương trình của tàu đổ bộ và ném thẳng Marcus xuống. Sau đó biến thành hình dạng của Marcus, thành công xâm nhập vào bên trong tàu Phương Châu, rồi bắt đầu một cuộc tàn sát. Cô ấy xông thẳng vào phòng điều khiển, kích hoạt hệ thống tự hủy của tàu. Lúc này cô ấy mới phát hiện, hóa ra trong con tàu vẫn còn có trẻ em. Lúc này mẹ đã đánh thức lý trí của anh. Để không liên lụy đến những đứa trẻ vô tội, anh đã dùng vải che mắt mình, rồi đi đến phòng nơi bọn trẻ đang sống, đưa 5 đứa trẻ về khoang sinh hoạt. Còn con tàu kia thì trong ánh mắt khó tin đã va chạm vào hành tinh Kepler và bị phá hủy hoàn toàn. Và mẹ để bảo vệ 5 đứa trẻ mới đến, tái lập thế giới của những người vô thần, bà đã giấu con mắt thần chết dưới khoang sinh hoạt và lấy bộ xử lý trong cơ thể Jen ra, đặt vào trong cơ thể cha. Bà mang tin vui về 5 đứa trẻ, nói với đối phương và yêu cầu cha tiếp tục phụ giúp mình nuôi dạy bọn trẻ. 2 người trước tiên đã chôn cất tất cả thi thể của những sứ giả từ con tàu. Sau đó cha đi gặp 5 đứa trẻ mới đến. Amian thấy cha sống lại vui mừng khôn xiết. Khi biết mẹ đã lừa dối mình, cậu vô cùng tức giận, cho rằng nên ra tay trước, giải giáp mẹ. Khi gặp mẹ, cậu không thể kiềm chế cảm xúc của mình, đã cãi nhau một trận lớn với mẹ. Tuy nhiên sự bướng bỉnh của Amian không thể thay đổi được gì. Mẹ để biến 5 đứa trẻ thành những người vô thần, đã tự ý thu đi mặt dây chuyền tín ngưỡng của chúng. Mặc dù 5 đứa trẻ không hài lòng trong lòng, nhưng không dám bày tỏ ý kiến gì. Sau khi ăn xong, mẹ để tin tưởng lẫn nhau với cha, đã nói cho anh biết vị trí giấu con mắt thần chết. Nhưng Amian vẫn luôn có một ý nghĩ, cậu muốn tẩy não cha, khiến cha và hắn cùng đánh cắp mắt tử linh. Nhưng cha tất nhiên không đồng ý với ý tưởng này. Ông bảo Amian đi kết bạn với Paul và những người khác. Tuy nhiên, Amian ngây thơ đã trở thành công cụ bị họ lợi dụng. Hunter, đứa con lớn của sinh vật, để trốn khỏi nơi này, bắt đầu từng bước lôi kéo Amian. Còn bảo Paul tặng con chuột bạch yêu thích nhất cho cậu ta. Trong khi chiếm được cảm tình của Amian, hắn còn bịa đặt dối trá, nói rằng lý do anh chị em của hắn rời đi đều là do chế độ tử linh của mẹ gây ra. Điều này khiến Amian bị tổn thương sâu sắc. Cậu bắt đầu lén quan sát mẹ. Khi thấy những hành động kỳ lạ của mẹ, Amian bắt đầu tin chắc vào ý nghĩ này. Đến tối, mẹ đang hướng dẫn Amian và những người khác tập thiền, nhưng phát hiện cô bé Embus có điều bất thường, là một robot mang tính mẫu tử. Mẹ lập tức nhận ra vấn đề nên đã đưa cô bé vào khoang sinh hoạt riêng và bảo rằng trong những ngày tới đừng làm việc nữa, chỉ cần nghỉ ngơi cho tốt. Hóa ra Embus đã mang thai, nhưng cô không vui vì điều đó, vì đứa trẻ này không phải do cô tự nguyện. Khi cô rơi vào trạng thái ngủ đông trên tàu, một người đàn ông đã tự ý giải trừ chế độ ngủ đông và xâm hại cô. Kẻ đó là thành viên cấp cao thứ 2 của giáo hội. Hành động xâm chiếm tàu của mẹ vô tình đã giúp cô trả thù. Bây giờ, nghĩ đến việc con của kẻ đó đang trong bụng mình, cô không muốn sống tiếp nữa. Mẹ liên tục an ủi Embus, hy vọng có thể giúp cô vượt qua khó khăn này. Tuy nhiên, cuộc sống yên bình nhanh chóng bị phá vỡ bởi một tiếng gầm thét chói tai. Tối hôm đó, cha đang tuần tra trong trại thì nghe thấy âm thanh kỳ quái trên bầu trời đêm. Ngay sau đó, vài con sư tử quỷ đột ngột xuất hiện tờ nờ công trại. Thấy tình hình này, mẹ muốn lấy tử linh nhãn để tiêu diệt chúng, nhưng khi đến nơi cất giấu, phát hiện tử linh nhãn đã biến mất. Cha lập tức đoán ra là do Khâm Bình Ân gây ra nên đã tìm đến anh ta, nhưng Khâm Bình Ân không chịu giao tử linh nhãn ra. Anh ta cho rằng chính mẹ đã vô thức làm tổn thương mọi người, nhưng lúc này cha không còn thời gian để nói chuyện với anh ta, trực tiếp ôm chặt anh ta lên và tử linh nhãn đã rơi ra từ người anh ta. Sau khi lấy được tử linh nhãn, mẹ một lần nữa kích hoạt chế độ tử linh. Tuy nhiên lúc này có một con quỷ sử thi đang lượn trên cabin, đang thức giấc. Đàm Bội Tư phát hiện điều bất thường, vội vàng chạy ra ngoài. May mắn là mẹ đã kịp thời đến, dùng sóng âm tiêu diệt kẻ thù mới bảo vệ được tính mạng của Đàm Bội Tư. Bà bảo cậu trở về nhà. Sau khi quan sát xung quanh, đảm bảo an toàn mới trở về trạng thái bình thường. Tuy nhiên hai người không vì thế mà lơ là, bởi vì sống ở đây 12 năm, họ chưa từng gặp sinh vật nào khác. Giờ đây đột nhiên phát hiện loài mới, điều này khiến cả hai đều cảm thấy hoang mang. Nào ngờ được còn nhiều tử thi quỷ hơn trên hành tinh này. Sau đó, họ phát hiện ra Mã Khố Tư vẫn còn sống và đẩy anh ta xuống hố sâu.
May mắn là có sợi dây buộc trên người giúp anh ta thoát chết, cho đến khi một nhóm người sống sót từ phương Chu phát hiện ra anh ta và cứu anh ta lên. Khi Mã Khố Tư tỉnh dậy từ cơn hôn mê, điều đầu tiên anh thấy là Tô Thuận. Trong lòng anh cảm thấy vô cùng an ủi, nhưng Tô Thuận lại nói với anh, con trai Bảo La của họ đã bị mẹ đưa đi mất. Tuy nhiên, Bảo La thực ra không phải con của Mã Khố Tư, bởi vì thân phận của Mã Khố Tư là giả. Anh ta vốn là chiến binh Vô Thần Ca Lại Bố, và vợ anh ta Tô Thuận cũng là giả. Hai người vốn là hai chiến binh trong giáo phái Vô Thần, để trốn thoát khỏi sự tàn sát của robot tử thần, thông qua công nghệ phẫu thuật thẩm mỹ thay thế thân phận của đội trưởng giáo phái Mật Đặc Lạc Mã Khố Tư và vợ là Tô Thuận và lên tàu phương Chu. Vì muốn đến sao Kép Lạc phải vào trạng thái ngủ đông, nên trong thời gian ngủ đông, ý thức của họ đã đến thế giới ảo thông qua hệ thống mô phỏng. Ở đây, họ gặp được người được gọi là con trai Bảo La. Trong quá trình chung sống ngày đêm, vợ Lại Bố và Ma Lợi đã hoàn toàn hòa nhập vào thân phận này. Vì vậy để cứu con trai, anh ta đã tìm đến thần quan, cho rằng những người vô thần chắc chắn đã thay đổi hệ thống của mẫu thân, bởi vì trên người Bảo La và những người khác vẫn còn thiết bị định vị, nên Mã Khố Tư tin rằng bọn trẻ chắc chắn vẫn chưa gặp chuyện gì. Hy vọng thần quan cho mình một đội quân đi cứu bọn trẻ, nhưng yêu cầu của anh ta không được thần quan đồng ý, vì mọi người đã chết và bị thương rất thảm khốc. Thêm vào đó, mọi người đều bị hành hạ bởi cơn đói, chỉ với vài người họ không muốn đi tìm cái chết. Đồng thời, vụ tấn công của Thạch Sư Quỷ đêm qua cũng đã chuyển đến tai Hunter và những người khác. Hunter đoán có phải người trên tàu Nova đến cứu họ không. Mặc dù Empes kiên quyết phủ nhận, nhưng dù vậy, họ cũng không muốn tin lời mẹ, vì mẹ luôn tẩy não họ. Không chỉ bảo họ không cần tuân thủ giáo quy nữa, mà còn kể cho họ nghe câu chuyện về ba chú heo con. Ngoại trừ Amian, mọi người đều lần đầu nghe câu chuyện này. Tuy nhiên, vẻ mặt của mẹ khi kể chuyện khiến mỗi đứa trẻ đều cảm thấy rùng mình. Hunter còn nắm lấy cơ hội nói với Amian, tất cả đều là lừa dối. Anh ta cho rằng chẳng có quái vật nào cả. Đây đều là do mẹ bịa ra, là cách để ngăn họ bỏ trốn. Amian ngây thơ đã tin lời anh ta, vì trước đây mẹ đã từng lừa họ, nói rằng trong hố sâu có rắn khổng lồ, nhưng thực tế chẳng có gì cả. Sự xuất hiện của Hunter càng củng cố suy nghĩ của cậu. Còn nhóm của Hunter cũng phát hiện ra một loạt vấn đề. Amos vì đã từng thấy hình dạng của Thạch Sư Quỷ nên càng tin tưởng mẹ hơn. Thêm vào đó, Hunter luôn dựa vào thân phận là cha để chỉ tay năm ngón với họ, nên anh ta đã sớm cảm thấy khó chịu với đối phương. Khi nói đến vấn đề của đứa trẻ, Hunter lại một lần nữa tự tiện cho rằng nên đặt tên đứa trẻ là Âu, đó là họ của thần mặt trời. Lời nói của anh ta khiến Amos vô cùng kích động, phun ra một ngụm máu tươi. Cảnh tượng này khiến Campion càng thêm kiên định, cho rằng mẹ trong lúc mất kiểm soát đã vô tình làm tổn thương người khác. Nếu không tại sao chỉ có mình anh không sao cả. Ngay cả mẹ cũng nảy sinh nghi ngờ này, tin rằng thế hệ con đầu tiên chết là do mình. Anh hy vọng cha có thể giúp đỡ mình. Nếu thật sự là anh đã làm hại bọn trẻ thì hãy xử tử anh. Nói xong anh biến thành hình dạng tử linh bay lên trời. Mặt khác, Marcus và Susan đang lên kế hoạch cứu con của họ. Anh dẫn đội viên Lucius đi thăm dò những khe nứt gần đó. Bên trong tối đen và đáng sợ, khiến anh cảm thấy có sự hiện diện của sinh vật khác, nhưng chưa kịp phản ứng, trên trời đã vang lên tiếng gầm của mẹ. Mọi người lập tức hỗn loạn. Marcus lập tức chỉ huy mọi người trốn vào trong khe nứt. Tuy nhiên lần này mẹ đến không phải để tàn sát. Bà đến bên trong con tàu, lấy đi một lượng lớn thuốc từ phòng y tế. Còn các thần quan và Marcus trong khe nứt đã xảy ra tranh cãi. Thần quan hy vọng Marcus giờ nờ đội viên lên, thu hút sự chú ý của mẹ, nhưng hành động này không khác gì tự sát. Marcus làm sao có thể đồng ý. Anh cho rằng thay vì để người sống làm bia đỡ đạn, chi bằng để những người nhân tạo hành động. Thần quan biết mình sai nên đã cử một người nhân tạo đi, nhưng làm vậy cuối cùng cũng vô ích. Mẹ dễ dàng khống chế anh ta. Sau đó để phòng ngừa có kẻ sống sót, bà bay lên trời. Turner công vô tội vạ ra xung quanh. May mắn là Gus và những người khác đang ẩn náu sâu dưới lòng đất nên thoát được một kiếp nạn. Tuy nhiên trong trại lại xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Chuột bạch của Paul đã biến mất. Khang Bình An nói cậu biết nó chạy đi đâu và muốn dẫn cha đi tìm. Nhưng khi hai người cùng đến nhà kho, Khang Bình An đã lợi dụng lúc cha không để ý, lén khóa cha lại bên trong, rồi cùng Hunter và những người khác trốn khỏi trại. Họ định đến nơi con tàu rơi để tìm kiếm cứu viện. Đến khi cha thoát ra khỏi phòng thì phát hiện bọn trẻ đã rời đi. Để đuổi theo, ông chuẩn bị lái tàu đổ bộ đi đuổi theo. Khi ông đặt quả than vào khoang nhiên liệu, tàu đổ bộ tự động bắt đầu phân tích quả than. Cha ngạc nhiên phát hiện ra thiết bị hiển thị hạt của quả than chứa một lượng nhỏ phóng xạ. Điều này cũng giải thích tại sao Campion chưa bao giờ gặp chuyện, bởi vì anh ta luôn vứt bỏ hạt giống. Vì vậy mẹ là vô tội. Tuy nhiên khi anh ta quay lại trại, nhìn trại trống không, phát ra tiếng gầm giận dữ. Cuối cùng cha đã giúp anh ta bình tĩnh lại và cho anh ta xem phát hiện của mình. Biết được mình không phải thủ phạm, mẹ mới yên tâm. Nhưng thông qua thiết bị định vị, họ phát hiện ra Paul không đi cùng với những đứa trẻ khác, bởi vì trong lúc chạy trốn, Paul phát hiện chuột bạch của mình biến mất. Trong quá trình tìm kiếm chuột bạch, cậu đã lạc mất đoàn. Vì vậy mẹ quyết định chia hai hướng với cha. Anh ta đi tìm Paul, còn cha đi tìm những đứa trẻ khác. Nhưng điều họ không biết là
Merce và những người khác cũng đã bắt đầu hành động, bởi vì thông qua định vị, anh ta cũng phát hiện ra tình trạng của Paul, nên khẳng định Paul vẫn còn sống và lợi dụng danh nghĩa của thần mặt trời, khiến thần quan phải đồng ý với kế hoạch của anh ta. Tình hình của bọn trẻ cũng không mấy khả quan, không có thức ăn, không có lửa, thêm vào đó trong rừng thực sự có tiếng gầm của quái vật. Điều này khiến chúng nhận ra quái vật thực sự tồn tại. May mắn thay vào lúc này cha đã tìm thấy chúng và đưa bọn trẻ trở về trại. Khi xuống tàu, anh ta kể cho Damian về những gì đã điều tra và để cậu ấy tự kiểm chứng. Sau khi Damian tự kiểm tra, phát hiện ra mẹ thực sự không phải thủ phạm. Ngay lúc đó, trên tàu đổ bộ đột nhiên xuất hiện một con quỷ xác sống, lao về phía tấn công Damian, khiến cậu ấy hoảng sợ hét gọi tên cha. May mắn là cha đã kịp thời lao tới, ôm chặt lấy con quỷ xác sống. Hai người hợp lực nhốt con quỷ xác sống vào trong kho. Cảnh tượng này cũng được Hunter và những người khác chứng kiến, chứng minh cha và mẹ không hề nói dối. Trong rừng, mẹ đang tìm kiếm Paul khắp nơi. Tuy nhiên trong sương mù, Paul nhìn thấy một bóng người giống như Vita. Người đó cứ hát mãi nhưng không đáp lại tiếng gọi của Paul. Cậu bé cứ đi theo sau người đó nhưng không may rơi xuống bẫy. Trong quá trình tìm kiếm, mẹ phát hiện một khoang ngủ đông bị rơi. Vị thần quan bên trong dường như đã bị một sinh vật nào đó tấn công. Điều này khiến người mẹ nhận ra nguy hiểm có thể đang ở gần, nhưng chưa kịp nghiên cứu thì tiếng kêu cứu của Paul vang lên từ gần đó. Ngay khi Paul sắp rơi xuống hang sâu, mẹ đã biến thành hình dạng tử thần để cứu cậu. Khi người mẹ đang đưa Paul trở về, Merce và những người khác đã ra khỏi núi sâu, vượt qua chặng đường dài đến sa mạc. Ở đây họ phát hiện ra một tảng đá ngũ giác khổng lồ. Hình dạng tảng đá rõ ràng do con người xây dựng, rất có thể là di tích của nền văn minh. Những người xung quanh còn cho rằng đây là đền thờ thần mặt trời sau được nhắc đến trong lời tiên tri. Khi phát hiện bề mặt tảng đá vẫn còn ấm, tất cả đều quỳ xuống một cách thành kính. Chỉ có Marcus, kẻ giả danh tín đồ giáo phái Mirror này, thậm chí còn lộ vẻ miễn cưỡng. Và cảnh này đã bị thần quan phát hiện. May mắn là thần quan không nghi ngờ gì, bởi vì mọi người tin rằng thần mặt trời sau đã giấu giáo lý của Mirror bên trong. Vì vậy, thần quan ra lệnh cho mọi người đào tảng đá để tìm giáo lý. Tuy nhiên, Marcus chẳng có thời gian nghe ông ta nói nhảm, vì họ phát hiện vị trí của Paul lại di chuyển rồi. Susan lo Marcus sẽ cãi nhau với thần quan, nên tự mình lên đàm phán với ông ta, nhưng hoàn toàn vô ích. Chỉ có lấy được giáo lý mới có thể cứu bọn trẻ, hơn nữa để không phá hỏng tảng đá. Thần quan bắt Marcus dẫn người đào bằng tay không. Dù trong lòng không muốn, nhưng hiện tại đối phương mới là người đứng đầu ở đây, Marcus cũng chỉ có thể ngoan ngoãn làm việc. Đồng thời, thần quan bảo Susan kiểm tra vết thương trên tay mình. Trong lúc điều trị, Susan vẫn nhắc đến chuyện của bọn trẻ, hy vọng anh ấy sẽ cân nhắc lại. Không ngờ điều này không những vô ích, mà còn khiến thần quan nảy ra ý định giải quyết cả hai người họ. Sau khi mẹ đưa Paul trở về, đã phát hiện ra thạch sư quỷ bị nhốt trong kho. Vì cha chưa nghĩ ra cách xử lý hắn, nên tạm thời giam giữ hắn ở đây. Sau khi Paul được cứu về, cậu bắt đầu tin tưởng mẹ. Vì chuột bạch vô tình rơi xuống hố sâu và chết, cậu nói với Amian, con người sau khi chết sẽ lên thiên đường và được sống vĩnh hằng, nhưng cái chết của động vật lại là vĩnh viễn. Tin này khiến Amian lần đầu tiên có cảm nhận trực quan về cái chết. Khi biết cha muốn giết thạch sư quỷ để làm thức ăn cho họ, Amian đã xin cha đừng làm vậy. Có lẽ họ có thể tìm thức ăn khác để thay thế, nhưng dù tìm thế nào, mọi loài thực vật gần trại đều nhiễm phóng xạ vi lượng. Ngay lúc đó, khi đang cùng Amian đi tìm thức ăn, mẹ đã nấu chảy mật dây chuyền tín ngưỡng của họ trong phòng thí nghiệm để làm dao phẫu thuật, lấy thiết bị định vị ra khỏi cơ thể họ và ném chúng vào trong rừng sâu. Không ngờ sau khi thiết bị định vị bị vứt bỏ, lại bị một con quái vật bí ẩn nhặt được. Khi mẹ trở về trại, đã lấy ra 6 phôi thai đã mất trước đây, muốn tạo thành tử cung để Angus có thể mang thai. Tuy nhiên, cha không muốn mẹ can thiệp vào quá trình thụ thai tự nhiên, nhưng anh không có quyền quyết định về việc này. Anh tìm mẹ để chuẩn bị cho hành động sắp tới. Để rèn luyện tính kiên cường cho bọn trẻ, cha muốn để Amian tự tay xử lý con quỷ. Mẹ không có nhiều ý kiến về việc này. Sau khi tất cả bọn trẻ bị đưa xuống kho, anh ta một mình rời khỏi trại. Nhưng bọn trẻ chưa từng trải qua chiến tranh, hoàn toàn không thể hạ sát con quỷ sư tử đá. Cuối cùng vẫn phải cố gắng lấy hết can đảm cầm giáo, đâm vào con quỷ sư tử đá. Nhưng tiếng kêu thảm thiết của đối phương khiến bọn trẻ sợ hãi bỏ chạy tán loạn. Còn mẹ sau khi rời khỏi trại đã đến khoang ngủ đông đã phát hiện trước đó, bước vào thế giới ảo. Ở đây, bà thấy được ký ức của mình và Amian trước đây. Những cảnh tượng này khiến người mẹ vô cùng tò mò về nơi này. Khi mẹ đang đắm chìm trong thế giới ảo, thời gian dần trôi về đêm. Đêm không vui vẻ gì, nhiệt độ giảm đột ngột, việc khai quật bên phía Marcus phải tạm dừng. Tuy nhiên, khi mọi người đang chuẩn bị nghỉ ngơi, đầu của Marcus bỗng nhiên đau dữ dội. Thần quan kiện thọ đứng ra, cho rằng tâm trí Marcus đã bị mẹ làm ô nhiễm, muốn xử tử Marcus trước mọi người. Vào thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, có người phát hiện trên đầu Marcus có một con ký sinh trùng. Đến ngày hôm sau, Marcus và Sue biết được từ miệng Lucius những lời thần quan đọc trước đó không phải kinh văn,
mà là bài đồng dao của giáo phái Mirror. Hai người trước đó không hề để tâm đến điều này. Điều này có nghĩa thân phận của hắn đã bị thần quan phát hiện, giờ chỉ còn một cách tự cứu, đó là phải trừ khử thần quan. Không ngờ cơ hội đã đến. Sau một ngày đào bới, màn đêm lại buông xuống. Đêm nay tảng đá không còn tỏa nhiệt nữa. Thần quan không chịu nổi cái lạnh thấu xương, lập tức ra lệnh dùng thuốc nổ phá tảng đá. Mux nắm lấy cơ hội này, buộc tội thần quan đã bị tà linh ô nhiễm. Đây rõ ràng là thử thách từ thần mặt trời, nhưng thần quan lại lùi bước trước thử thách. Những lời buộc tội khiến thần quan tức giận và xô sát với Marcus. Nhưng thần quan vốn sống sung túc, làm sao là đối thủ của Marcus, bị hắn dễ dàng khống chế và đè lên tảng đá. Không ngờ ngay sau đó, tảng đá bỗng tỏa ra nhiệt độ cao. Thần quan lập tức bốc cháy dữ dội, hóa thành tro bụi. Marcus cho rằng đây là sự trừng phạt của thần mặt trời. Những người còn lại thì phát hiện tảng đá vẫn còn ấm, đều chen nhau lên sưởi ấm. Cùng lúc đó, trong trại, Amos vì không chịu nổi cơn đói đã cầm dao mổ của mẹ, giết chết con ma thực sự. Nhưng khi mổ bụng đối phương, hắn phát hiện trong bụng còn có một thai nhi. Amos lúc này khó có thể chấp nhận sự thật này. Mặc dù qua kiểm tra, thịt vẫn an toàn, mọi người đều thưởng thức món ăn quý giá này, nhưng Amos lại chẳng có tâm trạng ăn uống. Vì chuyện tối hôm qua khiến mẹ cảm thấy cha đã không làm tròn trách nhiệm, suýt khiến Amos bị thương. Cha luôn nghĩ cho các con và hạnh phúc của mẹ, nhưng lời nói của mẹ khiến ông rất tổn thương. Để chứng minh giá trị của mình, ông quyết định dạy các con sử dụng ná để hái thức ăn trên vách đá. Trong lúc bọn trẻ đang học cách sử dụng ná, Mosky hành động tối qua, được cho là nhà tiên tri được thần mặt trời chỉ định trở thành người lãnh đạo mới. Để tìm con trai mình, anh ra lệnh cứu Paul trước, đợi mọi chuyện xong rồi mới mở tảng đá. Sau khi Susan xác định được vị trí của bọn trẻ, mọi người đi theo hướng của máy định vị, phát hiện xác tàu ác không xa. Họ quyết định vào trong kiểm tra xem có công cụ nào có thể dùng được không. Trong phòng điều khiển, nữ đồng đội bảo Marcus mang theo một pin giống như tấm pin mặt trời. Pin này có thể dùng để tác động lên Master. Tuy nhiên ngay lúc đó, bên ngoài đột nhiên có tiếng ồn ào. Khi anh ra ngoài xem, mới phát hiện các đồng đội đang đánh đập một người đàn ông mang xô tới tấp. Nghe mọi người giải thích mới biết, hóa ra người đàn ông này trên tàu ác đã từng xâm hại nhiều phụ nữ, thậm chí sau đó còn khoác lác nói đó là mệnh lệnh của thần mặt trời so. Nhưng lời nói này vẫn không thể thay đổi tội ác của hắn. Vì vậy khi còn trên tàu Phương Châu, hắn đã bị tuyên án tử hình. Mũ của tù nhân này được liên kết với Android. Nếu cố gắng phá hủy mũ hoặc can thiệp vào chương trình của Android, thậm chí nếu Android đi quá xa khỏi hắn, đầu của tù nhân sẽ bị nghiền nát. Tuy nhiên Marcus không định giết hắn, bởi vì nếu muốn đối đầu với mẹ, sẽ cần một kẻ thế mạng. Tù nhân này chính là để làm việc đó. Trong khi những người của giáo phái Mirror tiếp tục tiến bước, Paul và Amion đang đi săn. Họ phát hiện một con quỷ sư tử đá. Con quỷ sư tử đá đang ăn một loại rêu trên vách đá. Amion nghĩ rằng nếu quỷ sư tử đá có thể ăn thì họ cũng có thể. Vì vậy hai đứa trẻ quyết định xuống hái rêu, mang về thử nghiệm. Chúng dùng ná bắn trúng một hòn đá chính xác vào mục tiêu, khiến con quỷ đau đớn. Sau khi nó bỏ chạy, hai đứa trẻ hợp tác. Với sự giúp đỡ của Paul, Amion đã thu thập được rêu thành công. Hai đứa hẹn nhau không nói ra chuyện này, vì mẹ không thích chúng mạo hiểm. Nếu bị phát hiện thì cha chắc chắn sẽ bị mắng. Nó nói dối với Paul rằng đây là thứ tìm được dưới gốc cây. Đến tối khi chúng đi ngủ, cha và mẹ đoán rằng quỷ sư tử đá chưa từng xuất hiện ban ngày, có lẽ chỉ ra ngoài kiếm ăn vào ban đêm. Để đảm bảo an toàn cho bọn trẻ, mẹ chuyển sang chế độ tử thân, quyết định đi thám thính trong thung lũng sâu. Khi biết được Paul và Amion một lần nữa rời xa tầm mắt của cha, hành động một mình, anh ta lại một lần nữa bày tỏ sự không hài lòng. Về điều này cha không thể phản bác, ông chỉ có thể lặng lẽ nhìn mẹ rời đi. Khi mẹ đến khu rừng, bất ngờ nhìn thấy Tali đã chết ở đây. Thấy cô ấy đi xa dần, mẹ lặng lẽ đi theo phía sau. Tuy nhiên bóng dáng của Tali nhanh chóng biến mất, chỉ còn lại giọng nói của cô ấy vang vọng trong rừng. Cuối cùng, mẹ dừng lại tại vị trí một khoang ngủ đông. Nơi đây còn vang vọng tiếng gọi cuối cùng của Tali. Trên đó còn đặt món đồ chơi yêu thích của Tali. Trước đây mẹ đã từng vào thế giới ảo một lần. Vì nhớ con gái, khiến cô ấy chọn kết nối lại với khoang ngủ đông. Khi cô ấy vào không gian ảo, đi theo bóng dáng của Tali đến được trái đất ngày xưa. Ở đây cô ấy bất ngờ nhìn thấy một người nhân tạo giống hệt mình đang định tấn công một bé gái. Nhưng vào thời khắc quan trọng, một người đàn ông đã hạ gục nó. Mẹ không có chút ấn tượng nào về ký ức này. Để tìm ra câu trả lời, cô ấy đi theo người đàn ông về nhà, phát hiện ra anh ta đang cải tạo cơ thể của mình. Khi nghe cuộc đối thoại giữa mình và người đàn ông mới biết, hóa ra người đàn ông tên là Amion chính là người tạo ra mẹ. Cô ấy chứng kiến toàn bộ quá trình Amion cải tạo mình. Hơn nữa vì Amion đã phát triển hệ thống cảm xúc cho mình, mẹ dần dần phát sinh sự phụ thuộc và lưu luyến với ông ấy. Khi thí nghiệm tiến hành đến giai đoạn cuối, người tạo ra đã ra lệnh cho cô ấy
đó là mang theo phôi thai của 6 đứa trẻ đến Khai Bất Lạc Tâm, cũng chính là khởi đầu ký ức của mẹ. Nhưng do vấn đề sức khỏe của người sáng tạo đã không thể rời khỏi trái đất. Vì vậy khi biết được người sáng tạo không thể cùng mình rời đi, mẹ không thể chấp nhận sự thật này. Vì thế, Amian đã xóa đi ký ức của mẹ trong khoảng thời gian đó để cô ấy bắt đầu cuộc hành trình này. Nhưng điều bất ngờ hơn là Amian trong không gian ảo bỗng nhiên nói chuyện với cô ấy, báo rằng bọn trẻ gặp nguy hiểm, bảo cô ấy mau quay về, rồi buộc cô ấy thoát khỏi không gian ảo. Mẹ không kịp suy nghĩ tại sao, vội vàng trở về trại, phát hiện Amos vì không chịu nổi sự dằn vặt trong lòng đã chọn cách tự tử. May mắn là mẹ đã phát hiện kịp thời và cứu được cô ấy. Đồng thời, trong con tàu, mọi người đã tập hợp tất cả thức ăn, chuẩn bị nghỉ ngơi, còn Marcus nhanh chóng thích nghi với thân phận mới của mình. Nhưng khi đêm xuống, mọi người đều chìm vào giấc ngủ, Marcus lại rơi vào trạng thái hoang mang. Anh ta không hiểu được giọng nói bảo mình giết thần quan lúc đó rốt cuộc là gì. Liệu Murphy có thật sự là ý chí của thần mặt trời sau không? Câu hỏi này không ai có thể trả lời cho anh ta. Đến ngày hôm sau, Marcus dẫn mọi người tiếp tục cuộc hành trình. Tuy nhiên khi đến vị trí của định vị, lại phát hiện ở đây chỉ có thung lũng mãng xà. Ngôi nhà đá được xây dựng bởi Hải, không thấy bóng dáng đứa trẻ nào. Thiết bị theo dõi được gắn trên người đứa trẻ đã bị treo trong nhà như thế này. Khi mọi người không biết ai đã làm điều này, một người bí ẩn đột nhiên xông ra, trực tiếp cướp lấy thiết bị theo dõi, rồi biến mất trong nháy mắt. Tưởng rằng manh mối đến đây là đứt, không ngờ người bí ẩn đó lại ở đây, dùng đá xếp thành một tấm bản đồ. Mark đã tìm được vị trí trại thông qua bản đồ. Họ nghỉ ngơi ở đây một đêm. Khi khởi hành vào ngày hôm sau, họ phát hiện gần một hố sâu có dấu chân của con người. Theo dấu chân, họ phát hiện trong trại, người cha đang dạy mấy đứa trẻ sử dụng ná đá. Mặc dù đã tìm thấy tung tích bọn trẻ, nhưng Marcus không vội hành động. Sau vài ngày quan sát, phát hiện Paul không gặp nguy hiểm gì, ngược lại còn rất vui vẻ. Và anh còn chú ý thấy điều bất thường của mẹ. Trong mấy ngày này mẹ đều bay vào trong rừng. Bởi vì từ khi mẹ trở về thế giới ảo, sau khi gặp Amian một lần, đã say mê cảm giác này. Khao khát tình yêu khiến cô ấy hàng ngày lén vào thế giới ảo để trải nghiệm tình yêu mơ hồ đó. Lần này sau khi mẹ từ rừng trở về, Mark dẫn các thành viên đi vào trong rừng. Sau khi tìm kiếm trong rừng, họ phát hiện buồng ngủ đông. Sau khi kiểm tra hệ thống buồng ngủ đông phát hiện mẹ đến đây, tất cả là để sử dụng thiết bị này, và thời gian kéo dài đến 2 tiếng đồng hồ. Điều này khiến họ nghĩ ra cách đối phó với mẹ, đó là đợi khi cô ấy kết nối với bộ mô phỏng, lợi dụng lúc khả năng xử lý của mẹ đang trong trạng thái nghỉ, trực tiếp ra tay tiêu diệt cô ấy. Trong khoảng thời gian này, bọn trẻ đã dần quen với cuộc sống ở trại và hành động bất thường gần đây của mẹ cũng khiến cha sinh nghi. Nhưng vì thiết lập của hệ thống nên anh ấy luôn tin tưởng mẹ vô điều kiện. Ngay cả khi Hunter đề nghị giúp cải tiến hệ thống, anh ấy vẫn chọn từ chối. Tuy nhiên khi cha rời đi, Hunter đã phát hiện Marcus đằng sau tảng đá. Họ để lại đồ hộp. Cậu ấy không tiết lộ bí mật này với mẹ, bởi vì nếu có người sống sót tồn tại thì chắc chắn họ sẽ đến cứu bọn họ. Khi đó, mọi người sẽ không còn phải lo sợ về sự sống chết nữa. Rất nhanh, đã đến lúc Marcus và những người khác thực hiện kế hoạch. Khi mẹ đang chế biến thảo dược trong khoang sinh hoạt, vô tình phát hiện những hình vẽ ngoạch ngoạc trên kính. Trên đó vẽ 2 người nhỏ đang ôm nhau, khiến mẹ nghĩ rằng mình đã bị cha theo dõi. Tuy nhiên khi hỏi cha, anh ấy lại tỏ vẻ bối rối, hoàn toàn không biết mẹ đang nói gì. Thấy cha có vẻ không nói dối, sắc mặt mẹ lập tức trở nên khó coi. Cô ấy không nói hai lời bay thẳng vào rừng, đi vào khoang nghỉ. Không ngờ trong những ngày qua, Amian luôn ở bên cạnh cô ấy, lại chính là virus trong hệ thống. Nhưng dù biết điều này, khi nghe những lời đường mật của đối phương, mẹ vẫn chọn chìm đắm. Tuy nhiên nguy hiểm đã âm thầm đến gần. Mods đang ẩn nấp gần khoang ngủ đông, thấy thời cơ đã chín muồi, trực tiếp chia đội viên thành 2 nhóm, do Susan dẫn một nhóm đội viên đến trại chờ thời cơ, số còn lại theo anh ta. Nhân lúc mẹ đang mải mê trong không gian ảo, họ đã đặt bên cạnh khoang ngủ đông chất nổ vào bộ điều khiển. Lúc này tên buôn người cầm pin đến bên cạnh mẹ. Thông qua phản ứng quang học, hệ thống của mẹ bắt đầu gặp trục trặc. Dù thoát khỏi không gian ảo, bà cũng không thể thoát khỏi sự ràng buộc. Tuy nhiên, một cảnh tượng ngoài sức tưởng tượng đã xảy ra. Từ cơ thể của mẹ bùng phát ra một nguồn năng lượng từ trường mạnh mẽ. Ngay sau đó, bộ điều khiển cũng hoàn toàn mất tác dụng. Mẹ một lần nữa chuyển sang chế độ tử thần, bay lên không trung. Mặt đất bắt đầu rung chuyển dữ dội, vô số tảng đá khổng lồ bay lên trời. Cùng với đó là sóng âm tấn công của mẹ vang lên. Tất cả mọi người đều bị đánh văng trong tích tắc. Tuy nhiên, mẹ không có ý định lấy mạng họ, mà lập tức bay lên trời hướng về phía trại. Bởi vì lúc này trại đã bị kẻ thù bao vây. Đội của Susan vì mãi không nhận được tín hiệu của Marcus nên đã tự ý hành động, phát động tấn công vào trại. Thấy kẻ thù đến, cha chỉ huy bọn trẻ chạy vào tàu đổ bộ, còn mình thì ra ngoài thu hút hỏa lực của địch. Tuy nhiên, nó chỉ là một robot phục vụ, hoàn toàn không có sức chiến đấu. Nó định trốn lên nóc nhà kho,
lợi dụng địa hình để tấn công kẻ thù, nhưng không ngờ Hunter lại bắn lén từ phía sau, sử dụng bộ đàm trên tàu đổ bộ, tiết lộ vị trí của cha. Lucius bắn liên tiếp nhiều phát vào cha. Có vẻ như hắn sắp kết liễu mạng sống của cha. Mẹ đã kịp thời đến, dùng sóng âm tiêu diệt hết những kẻ địch còn lại. Tuy nhiên Paul vẫn bị Susan bắt đi. Trong rừng, họ gặp Marcus đang bỏ chạy. Susan muốn đưa đứa trẻ rời khỏi đây, nhưng lúc này Marcus chỉ muốn giết chết mẹ. Hắn yêu cầu Paul quay lại trại, lợi dụng lúc mẹ mất cảnh giác để lấy trộm mắt tử thân. Vì vậy Paul theo kế hoạch quay lại cabin, nói dối rằng mình trốn vì sợ hãi. Sau đó thừa lúc mẹ không để ý, trực tiếp cắt đứt sợi dây trên cổ mẹ, rồi lấy mắt tử thần chạy ra ngoài. Mẹ thấy vậy vội vàng đuổi theo, nhưng Marcus đã ẩn nấp sau tảng đá. Hắn chờ đúng thời cơ, dùng rìu chém thẳng vào người mẹ. Mất đi mắt tử thần, mẹ hoàn toàn không còn sức chống cự, chỉ có thể trơ mắt nhìn Marcus lại giơ rìu lên. Tuy nhiên ngay lúc đó, Marcus trong đầu lại xuất hiện giọng nói bí ẩn đó, bảo hắn không được giết mẹ. Marcus đau đầu dữ dội và buông rìu xuống. Lúc này Susan chạy đến ôm chặt lấy Paul. Marcus trong mắt cậu bé giờ đây thật xa lạ, lại lợi dụng những đứa trẻ nhỏ tuổi như vậy để tham chiến. Amian trong khoang sinh hoạt thấy mẹ bị đánh ngã, đã xông ra để bảo vệ mẹ, nhưng bị Marcus ném sang một bên. Cậu bé nhân lúc các chiến binh không để ý, đã đứng dậy và cướp lấy một khẩu súng, nhưng mẹ lúc này đã nói với cậu, bạo lực không giải quyết được vấn đề gì. Amian thấy vậy đã ngoan ngoãn giao nộp súng, sau đó bị nhốt vào trong kho, còn mẹ thì bị giam giữ. Marcus đã thay đổi hệ thống của cha, biến ông thành robot không có ý thức. Hắn còn muốn thay đổi hệ thống của mẹ, nhưng rõ ràng là hệ thống của mẹ cao cấp hơn cha rất nhiều. Marcus quan sát khắp thân thể của mẹ, nhưng không tìm thấy chỗ nào có thể ra tay. Hơn nữa mẹ còn phát hiện ra thân phận thật của hắn. Ngay từ lần đầu gặp hắn, mẹ đã quét ra hắn là người vô thần, nên mới không giết hắn. Giờ đây hành vi của Marcus cũng giống như trước đây, chỉ biết chiến đấu. Điều này khiến nội tâm Marcus vô cùng hỗn loạn. Hắn không thể thay đổi hệ thống của mẹ, nên đành rời khỏi kho. Sau khi chiếm đóng trại, những người trong giáo phái Mirror đã trả lại mặt dây chuyền tín ngưỡng cho bọn trẻ và tiếp tục tẩy não chúng. Vì hành động trước đó của Amian khiến họ cho rằng cậu bé đã bị ô nhiễm, phải tiến hành rửa tội mới có thể sống cùng mọi người. Camus lo lắng Amian sẽ chống lại họ, nên nhân lúc mọi người không để ý, lén lút tiến đến kho, qua cửa sổ, nhắc nhở rằng thẻ phải chịu phép rửa tội, chỉ cần giả vờ tin vào thần mặt trời là có thể sống sót. Vài ngày sau, nghi lễ rửa tội của Amian sắp bắt đầu. Paul hào hứng đi tìm Marcus. Tuy nhiên, lúc này Marcus vì những giọng nói trong đầu đã trở nên điên loạn. Đối mặt với đứa con trai yêu quý, anh ta đã đẩy ngã con xuống đất. Điều này khiến Paul nhận ra Marcus không còn là người cha mà cậu từng biết. Khi tất cả các tín đồ của giáo phái Mira đến nhà thờ, Amian cũng bị ép vào trong. Nhưng cậu phát hiện bàn thờ cầu nguyện lại được làm từ bia mộ của anh chị em đã khuất. Cảnh tượng này khiến cậu nổi giận, trực tiếp đẩy mục sư chạy ra ngoài, nhưng bị cha bắt lại và ném vào kho một lần nữa. Đến tối, Sue biết Marcus đã đánh Paul ban ngày, tức giận đến cabin của anh ta, cãi nhau một trận lớn, cấm anh ta động vào Paul và yêu cầu Marcus phải tiêu diệt mẹ. Vì vậy tối hôm đó, anh ta bảo cha kéo mẹ đến bên hố sâu trong rừng. Camus nhìn thấy hành động của họ, nhưng vì sư tử đá trong rừng, cô ấy đã dừng bước chân của mình. Sau khi hai người đến bên hố sâu, Marcus ra lệnh cho cha. Cha lập tức đẩy mẹ xuống, nhưng vì mệnh lệnh từ hệ thống khiến anh ta chống cự, tay nắm chặt sợi dây. Tuy nhiên Marcus không để ý đến cảnh này, bởi vì trong tâm trí cậu ấy, giọng nói bí ẩn đó lại xuất hiện. Cùng với nó, còn có một bóng người giống hệt cậu ấy. Hai người đã đánh nhau trong ảo ảnh. Cuối cùng cậu vô hồn quỳ xuống đất. Mẹ đã tranh thủ thời gian này để trèo lên. Bà biết cha sẽ không quay lại nữa, nên đã từ biệt ông ấy và đi vào sâu trong rừng. Sau khi mẹ rời đi, cha đã đưa Marcus bị thương trở về trại. Khi Sue nhìn thấy cảnh này vô cùng ngạc nhiên. Cô ấy lo lắng ở đây sẽ ngày càng nguy hiểm, nên muốn nhanh chóng rời đi đến gần xích đạo. Nhưng Marcus lại nói với cô, giọng nói trong đầu cậu ấy đã bảo rằng đứa trẻ mồ côi trong lời tiên tri của thần mặt trời So không phải là Paul mà là chính cậu. Câu nói này cũng có nghĩa là Marcus đã hoàn toàn trở thành tín đồ của Mira. Cậu bắt đầu ngồi cầu nguyện trong nhà thờ mỗi ngày. Cảnh này khiến Sue nhận ra có lẽ cô không thể ở lại đây nữa, nên đi nơi khác bắt đầu cuộc sống mới. Cô quyết định đưa Paul đi để bắt đầu cuộc sống mới. Ngay khi cô đưa ra quyết định này, mẹ đã đi đến nơi con tàu bị rơi. Tình trạng cơ thể của bà ngày càng tệ, cần phải được kiểm tra. Sau khi đến phòng y tế, bà khó nhọc gắn ống truyền dịch vào cơ thể mình. Ngay sau đó một robot y tế tỉnh dậy. Mẹ nói với nó rằng trong vài giờ qua, bụng của bà xuất hiện cơn đau rõ rệt. Để tìm hiểu rõ vấn đề gì đã xảy ra với bụng của bà, hắn trực tiếp rạch bụng mình hướng về phía mắt mình và đưa tay vào trong. Phát hiện trong bụng có một vật thể hình cầu.
Robot y tế phỏng đoán rất có thể đây là một khối u. Chính là khối u này liên tục hấp thụ dịch điện tử trong cơ thể mẹ. Nếu muốn đảm bảo an toàn thì phải cắt bỏ khối u. Tuy nhiên khi mẹ cố gắng, chương trình bảo vệ liên tục ngăn cản, khiến robot y tế cũng bất lực. Để phục hồi sức mạnh, mẹ buộc phải nạp thêm nhiều dịch điện tử. Vì thế, hắn bắt đầu sử dụng tất cả robot trong tàu. Nhưng dù hấp thụ bao nhiêu dịch điện tử, hắn vẫn cảm thấy rất yếu. Không ngờ rằng, khi hắn đang tự chữa trị, Emmett, theo dấu dịch điện tử rơi vãi, cũng đã đến được tàu. Còn Paul cũng bắt đầu hành động. Cậu muốn dẫn những người khác trốn khỏi đây. Tất nhiên còn có Amian. Cậu lén đến bên kho hàng, muốn báo tin cho Amian, nhưng bị Gus phát hiện. Trước đó hắn đã cảnh cáo Paul không được đến gần, nhưng giờ hành động của Paul khiến hắn nghĩ có bí mật gì đó đang giấu mình. Hắn liên tục tra hỏi Paul, bất kể cậu bé trông sợ hãi thế nào. Sue nhìn thấy cảnh này, cô tức giận xông tới đẩy Gus ra. Nhưng Gus giờ đã hoàn toàn phát điên, trực tiếp nhốt luôn Sue vào kho. Cảnh này bị tất cả mọi người chứng kiến. Nhưng Ma Khắc Tư là cơ chế gì? Hắn đứng dậy hét lớn, hy vọng thần mặt trời có thể tha thứ cho vợ mình, rồi bắt mọi người cùng cầu nguyện với mình. Lũ trẻ đều nhìn ra được, lúc này Ma Khắc Tư đã có vấn đề. Đến tối, Bảo la lén đưa cho Khâm Bình An bộ đàm vô tuyến của Túc Sơn, nhắc Khâm Bình An đào hầm nhanh hơn. Sau nỗ lực ngày đêm, Khâm Bình An cuối cùng đã trốn thoát thành công. Khi trốn ra, hắn thấy Ma Khắc Tư đang cầu nguyện trong nhà thờ. Trong lòng đầy căm phẫn, hắn trực tiếp phóng hỏa đốt nhà thờ. Những đứa trẻ khác thừa cơ hội này cứu được Tô Châu, rồi cùng nhau chạy vào rừng. Đám cháy lớn nhanh chóng thu hút sự chú ý của mọi người. Khi biết Tô Châu và lũ trẻ đã trốn, họ cũng đuổi theo vào rừng. Một trong số các chiến binh tìm thấy họ, nhưng ngay khi hắn tưởng mình nắm chắc phần thắng, Khâm Bình An kịp thời xuất hiện, ném đá đánh ngất hắn. Mọi người không dám chậm trễ, lập tức lên đường tìm kiếm ngôi nhà mới. Còn bên phía mẫu thân gặp phải một con thạch sư quỷ trong phương chu. Không có Tử Linh nhãn, bà không còn là đối thủ của thạch sư quỷ. Nhưng điều kỳ lạ là, sau khi vật ngã bà, thạch sư quỷ lại không tấn công. Điều này giúp mẫu thân nắm được cơ hội phản công, dùng vũ khí giết chết thạch sư quỷ. Bà nếm thử máu của thạch sư quỷ, phát hiện máu này giống hệt máu người, và thứ trong bụng lại khao khát máu một cách kỳ lạ. Vì vậy anh ta đã thay đổi hướng, cắm ống truyền vào cơ thể của thạch sư quỷ. Trong lúc truyền dịch, cơ thể anh ta bắt đầu vặn vẹo một cách quái dị. Khi tỉnh dậy, phát hiện máu của thạch sư quỷ đã bị hút cạn. Để tìm kiếm nguồn dinh dưỡng mới, anh ta lại bắt đầu tìm kiếm trên con tàu và phát hiện Đăng Bội Tư đã theo mình đến đây. Mặc dù mẫu thân rất xúc động, nhưng hiện tại anh ta quá khao khát máu nên đã nổi giận đuổi cậu ấy đi. Tuy nhiên Đăng Bội Tư không còn đường nào để đi, chỉ có thể trốn trong góc tàu run rẩy. Còn mẫu thân thì đi ra bên ngoài con tàu. Ở đây anh ta phát hiện một khoang ngủ đông. Để làm rõ trong bụng rốt cuộc là thứ gì, anh ta lại một lần nữa bước vào thế giới ảo, tìm thấy Khảm Tỷ Ân. Tờ miệng của Khảm Tỷ Ân, anh ta biết được một sự thật kinh người, đó là thứ trong bụng anh ta hoàn toàn không phải là khối u, mà là phôi thai được cấy vào cơ thể mẫu thân. Đây mới chính là hy vọng mới của nhân loại. Còn về Khảm Tỷ Ân, họ thực chất chỉ là vật thí nghiệm mà thôi. Tin tức này khiến mẫu thân không thể chấp nhận. Anh ta gào thét rằng mình không muốn đứa trẻ này, nhưng kết quả vẫn vô ích. Sau khi tỉnh dậy, chỉ có thể dùng tiếng gào thét để giải tỏa sự bất lực. Lúc này, anh ta cuối cùng cũng có thể hiểu cảm giác của Đăng Bội Tư. Lúc này, Đăng Bội Tư vẫn chưa biết phải làm sao, nhưng lại nghe thấy giọng nói quen thuộc trong con tàu. Và người phát ra âm thanh đó chính là tên tù nhân đã xâm hại cậu ấy trước đây. Lúc đó vì mẹ không hạ độc thủ, nên tên tù nhân may mắn sống sót. Hắn còn đặt đầu của người máy vào trong ba lô để đảm bảo an toàn cho bản thân. Khi gặp lại kẻ thù của mình, Emmett không thể kiềm chế cảm xúc, cầm vũ khí trong tay định liều mạng với hắn. Đúng lúc mẹ phát hiện ra cảnh này, cô ấy lao tới khống chế tên tù nhân. Bởi vì tên tù nhân này giờ đối với cô ấy chỉ là túi máu di động. Hai người mang theo tên tù nhân bắt đầu hành trình tìm kiếm ngôi nhà mới. Nhưng ngay sau khi họ vừa đi, Sue và bọn trẻ đã tìm đến nơi này. Lúc này Phờ ở lại trại thật khổ sở, vì sự ra đi của Paul và Sue khiến Gus trút hết cơn giận lên người anh ta. Trong cơn tức giận đã cắt đứt ngón tay run rẩy của anh ta. Việc cắt cụt khiến màn hình hologram của Phờ tự động kích hoạt. Anh ta tìm Hunter với hy vọng có thể xử lý lỗi này. Vấn đề nhỏ này đối với Hunter không khó, nhưng anh ta lại có một ý tưởng mới. Anh ta viết lại chương trình của Phờ để anh ấy trở về là Phờ trước đây. Nhưng để không gây nghi ngờ cho Gus, Phờ vẫn phải giữ vẻ ngoài câm lặng của mình. Còn Hunter vì sự an toàn của bọn trẻ đã thuyết phục Gus cùng đi tìm kiếm. Tuy nhiên chuyến đi này của Gus không phải để tìm kiếm bọn trẻ, mà là muốn quay lại tảng đá khổng lồ trước đây, cầu nguyện với thần mặt trời tìm cách đưa bọn trẻ về. Nhưng khi đến nơi, dù Gus cầu nguyện thế nào, trong tâm trí hắn không còn nghe thấy tiếng động ban nãy nữa. Điều này khiến Gus nổi giận dữ dội, đổ hết mọi lỗi lầm lên Hunter, cho rằng Hunter cố tình thả những đứa trẻ đi. Nếu muốn chứng minh mình vô tội thì phải đặt cánh tay
vào một lỗ trên tảng đá. Nhiệt độ tỏa ra từ lỗ này trước đó đã đốt cháy thành than. Một cây gậy gỗ. Hunter liên tục từ chối, nhưng Marcus đã cưỡng ép đưa tay cậu vào. Bất ngờ là cánh tay cậu không sao cả. Khi mọi người đã hạ cảnh giác, Hunter và cha lén lút lên phi thuyền, trốn khỏi đây trước sự chứng kiến của mọi người. Bên kia, Mater cũng phát hiện điều mới khi đi qua một thung lũng. Họ thấy những mảnh kim loại phát sáng dưới thung lũng. Emerson nhận ra đó là bài tarot. Điều này có nghĩa là gần đây có người khác. Thò đầu ra nhìn, mới ngạc nhiên phát hiện đó là người Amiens. Gặp lại Mater, tất cả bọn trẻ đều phấn khích chạy lại. Nhưng Su ngay lập tức giơ vũ khí lên, giữ thái độ cảnh giác. Nhưng bọn trẻ đã vây quanh Mater, bảo vệ cô ấy. Khi nhìn thấy bụng Mater đã lớn, Su vô cùng kinh ngạc. Cô ấy nhận ra trong bụng Mater đang mang thai một đứa trẻ, nên đã hạ vũ khí xuống. Nhưng ngay lúc đó, bụng của Mater bắt đầu đau dữ dội. Su với tư cách là bác sĩ đã đưa cô ấy vào trong hang. Sau khi kiểm tra thì không có vấn đề gì nghiêm trọng. Vào buổi tối sau khi bọn trẻ đã nghỉ ngơi, mẹ đi ra ngoài hang động. Cô ấy cầm lên bộ bài tarot, phát hiện ra đó thực ra là một chiếc lưu trữ. Sau khi quét, ý thức của cô ấy đi vào một không gian bí ẩn. Ở đây có một nhóm người mặc đồ đen đang cầu nguyện xung quanh một khối vuông. Trên đỉnh khối vuông có một cái đầu kỳ quái đang phun chất lỏng màu trắng ra xung quanh. Chưa kịp xem xét kỹ hơn, mẹ đột nhiên cảm thấy cơ thể yếu đi. Phát hiện tù nhân đã thay đổi chương trình, khiến máu chảy ngược trở lại. Mẹ trong trạng thái suy yếu, hoàn toàn không phải đối thủ của tù nhân, bị hất văng ra ngoài. Tù nhân đã được tự do, trực tiếp đi vào hang động, bắt đi Amos. Lúc này Holly bước ra, nói rằng Amos không phải tín đồ, linh hồn không thuần khiết, có thể để cô ấy thay thế cậu ta rời đi. Lợi dụng lúc tù nhân chưa kịp phản ứng, Amos mở bật ba lô của tù nhân, cầm lấy đầu người nhân tạo chạy ra ngoài, rồi ném xuống vách núi. Tù nhân chưa kịp ngăn cản, thùng sắt trên đầu lập tức ép bẹp đầu hắn. Còn cha và Hunter vì theo dõi được sóng năng lượng của mẹ cũng tìm đến được đây. Nhưng giờ mẹ đã mất đi tế bào di động, tạm thời rất yếu, không thể để mẹ sống tiếp. Cha chuẩn bị đi bắt một con quỷ xác chết. Khi cha vừa rời đi, Su đã đưa ra một quyết định. Cô ấy truyền máu của mình cho mẹ, bởi vì khi còn ở trái đất, cô ấy cũng từng mơ tờ đứa con và không thể sinh nở được nữa, nên cô ấy rất hiểu cảm giác của mẹ lúc này. Tuy nhiên, trong lúc hai người phụ nữ đang trò chuyện, Paul lén đến bên ngoài hang động, vứt bỏ những lá bài tarot tượng trưng cho điều xấu xa. Rõ ràng là anh ta cũng đang giấu một bí mật nào đó. Khác với không khí vui vẻ bên này, Marcus bắt đầu bị các thành viên nghi ngờ, bởi vì một thành viên nói rằng thần mặt trời không còn phù hộ họ nữa. Hắn liền trực tiếp kết liễu mạng sống của người đó. Lucius vô cùng bất mãn với cảnh tượng này. Anh ta thử thăm dò Marcus bằng vài câu hỏi về giáo lý và lập tức phát hiện hắn không phải đội trưởng thật sự. Trong cơn tức giận, Lucius đánh Marcus một trận, rồi nhét mắt tử thần vào bụng hắn, dẫn những thành viên còn lại bỏ đi, bờ mặc hắn tự sinh tự diệt. Điều trớ trêu hơn là sau khi bị đồng đội bỏ rơi, lẽ ra hắn phải chết trong sa mạc này, nhưng không ngờ lại được một tàu đổ bộ cứu. Tuy nhiên người cứu hắn lại là đồng đội cũ, giáo phái vô thần. Lúc này Marcus đã hoàn toàn thuộc về thần mặt trời. Hắn thừa lúc mọi người không để ý cướp vũ khí, sau khi giết hai chiến binh, kéo người da đen còn sống ngồi xuống, bắt đầu cầu nguyện với thần mặt trời. Đồng thời, cha lái tàu đổ bộ tìm được một nơi thích hợp để sinh nở, và Su phát hiện qua dịch điện tử, tế bào thai nhi trong bụng mẹ phát triển cực kỳ nhanh. Điều đó có nghĩa là em bé sắp chào đời. Mọi người rất phấn khích, đã chuẩn bị sẵn sàng để đón em bé. Tuy nhiên trong khoảng thời gian đó, Paul đã được con chuột trắng mà họ tìm thấy trong trại trước đó dẫn đến một hang động. Ở đó cậu nhìn thấy những bức tranh thời cổ đại và nghe thấy những âm thanh rất kỳ lạ. Còn trên mặt đất, cha mẹ cậu đã xảy ra cãi vã. Cha cảm thấy mẹ đã phản bội mình và chưa từng quan tâm đến mình. Cảm giác này khiến ông hoàn toàn mất hy vọng vào mẹ, bỏ lại mọi người và rời khỏi trại. Nhưng cha không đi xa, chỉ ngồi một mình trong rừng, liên tục tìm kiếm cách giải quyết cảm xúc của mình. Nào ngờ Ambien đang chìm trong nỗi buồn vì sự ra đi của ông. Lúc này cô thấy Paul đi về phía mình. Cậu trao con chuột trắng cho Ambien và nói rằng mình sẽ đi chuẩn bị một món quà cho em bé sắp chào đời. Dù khi biết Paul tự ý bỏ đi, lo lắng cậu gặp nguy hiểm nên đã tìm được Paul. Không ngờ Paul đã lấy thiết bị leo treo từ trong tàu đổ bộ. Cậu không muốn mọi người sau khi sinh xong đi đến vùng nhiệt đới. Điều bất ngờ là tất cả những điều này là do thần mặt trời mách bảo. Thì ra trong hang động, Paul đã nghe được lời cầu nguyện của thần mặt trời. Dù không thể chấp nhận sự thật này, cô không muốn sau khi Marcus phát điên, con trai mình cũng gặp chuyện tương tự. Cô ấy liên tục nhắc nhở Paul rằng trên thế giới này không hề tồn tại thần thánh. Đến tối, mẹ ở gần một cái hố sâu nghe thấy âm thanh kỳ lạ. Không ngờ một người bí ẩn đột nhiên tấn công cô ấy. Sau khi mẹ giải quyết xong, bố cũng đã đến nơi.
Họ mở tấm màn che mặt của người bí ẩn và tìm thấy một chiếc sọ trong ba lô của hắn. Phát hiện ra chiếc sọ này giống hệt với người Neanderthal đã tuyệt chủng trên trái đất cách đây hơn 40,05. Bố đoán rất có thể là sư tử đá quỷ đã tiến hóa trở thành như thế này. Tuy nhiên sau khi kiểm tra, ông phát hiện những sinh vật này không phải tiến hóa mà là thoái hóa. Điều này có nghĩa là trên hành tinh này từng có một nền văn minh phồn thịnh tồn tại, nhưng vì lý do nào đó đã biến mất. Hai người không muốn nói tin này cho bọn trẻ nên đã lén chôn xác người bí ẩn. Nhưng khi bố đang chôn xác, mẹ lại nhận được tín hiệu sóng âm đặc biệt. Cô ấy theo tín hiệu đến một hang động. Chỉ thấy ở giữa hang động có một vật thể bí ẩn được bọc bởi da rắn. Và vật dưới lớp da rắn chính là thứ mà mẹ đã thấy trong chip lưu trữ. Chiếc hộp đó, dưới chiếc mũ trên hộp, lại chính là đầu của robot tử thần. Phát hiện này khiến mẹ khó chấp nhận. Nhưng chưa kịp phản ứng, bụng cô ấy đau dữ dội. Thai nhi trong bụng dường như đang cựa quậy điên cuồng. Trước tiên là làm bụng phình lên, ngay sau đó với tốc độ mắt thường có thể thấy được, thu lại vào trong. Tiếp đó, từ miệng mẹ bỗng phun ra chất lỏng điện tử. Một con rắn trắng dài bay ra từ miệng cô ấy. Hình dạng kinh dị này khiến mẹ vô cùng hoảng sợ. Trong ánh mắt khó tin của cô ấy, con rắn bắt đầu dùng cái miệng đầy răng nhọn hút chất lỏng điện tử trong cơ thể mẹ. Đôi mắt mẹ ngấn lệ. Cô ấy biết đây tuyệt đối không phải con của đấng sáng tạo, và cùng với sự lớn lên của con rắn này, chắc chắn sẽ đe dọa đến sự an toàn của lũ trẻ. Nhưng vì chương trình bản năng làm mẹ, cô ấy không thể làm hại con rắn. Để giải quyết triệt để rắc rối này, mẹ quyết định cùng chết với nó. Cô ấy dùng da rắn bọc lấy con rắn và đi về phía hố sâu. Tuy nhiên cảnh này lại vô tình bị cha nhìn thấy. Mẹ đã nói cho anh ấy về suy đoán của mình. Cô ấy cho rằng đây không phải con của đấng sáng tạo. Khả năng duy nhất là trong cơ thể mình đã bị đặt vào một sinh vật khác. Khi biết được mẹ sẵn sàng hy sinh vì lũ trẻ, cha quyết định đi cùng cô ấy, cùng nhau mạo hiểm. Hai người bất chấp tiếng gọi tuyệt vọng phía sau, lái khoang tàu lao xuống hố sâu. Cùng với khoảng cách ngày càng sâu, nhiệt độ trong lòng đất càng lúc càng cao. Họ ôm lấy nhau, bình thản nhìn gương mặt gần kề. Trong tâm trí hiện lên là từng khoảnh khắc bên lũ trẻ. Không có họ, lũ trẻ vẫn sẽ sống tốt. Với suy nghĩ như vậy, khoang tàu lao vào trong dung nham. Tuy nhiên, điều bất ngờ là bên dưới dung nham còn có một thế giới khác. Người cha lực lưỡng đã đạp tung cửa khoang. Sau khi nhìn con rắn lưỡi dài lần cuối, liền dẫn mẹ nhảy ra ngoài. Nhưng sau khi rơi xuống đất, con rắn không những không chết mà còn biến thành một con chăn khổng lồ dài hơn chục mét bay lên không trung. Sự sống còn của nhân loại có lẽ phụ thuộc vào con chăn khổng lồ này. Phải nói rằng tác phẩm khoa học viễn tưởng do Ghibli đạo diễn này thực sự xứng đáng được gọi là kiệt tác. Phim đã khám phá về trí tuệ nhân tạo, sinh vật ngoài hành tinh và nhiều chủ đề tôn giáo. Và bộ phim từ đầu đến cuối đều xoay quanh chủ đề về niềm tin và tôn giáo. Dù sự phát triển của công nghệ đã thay đổi cuộc sống của chúng ta, nhưng lịch sử tín ngưỡng tôn giáo chắc chắn có từ lâu đời hơn công nghệ. Trong những thời đại khoa học còn sơ khai, con người chỉ có thể tin vào tôn giáo, cầu nguyện thần linh phù hộ mọi điều. Văn minh nhân loại luôn gắn liền với tín ngưỡng tôn giáo. Đối với chúng ta, nó là một thanh gương hai lưỡi. Đôi khi niềm tin có thể mang lại sức mạnh cho chúng ta, nhưng đôi khi cũng có thể che mở đôi mắt, khiến chúng ta đi lạc đường.